Xin chào quý thính giả, bạn đang lắng nghe podcast Mạn Đàm Cà phê hữu cơ, nơi chúng ta cùng khám phá những câu chuyện phía sau từng hạt cà phê xanh, sạch, bền vững của Việt Nam. Trong tập hôm nay, chúng ta sẽ trò chuyện cùng các chuyên gia, nông dân và doanh nghiệp để tìm hiểu vì sao cà phê hữu cơ trở thành xu hướng toàn cầu. Canh tác hữu cơ khác gì so với truyền thống? Cơ hội nào cho Việt Nam vươn xa trên bản đồ cà phê thế giới? Hãy cùng nhâm nhi một tách cà phê yêu thích và đồng hành với chúng tôi để tìm cảm hứng, kiến thức và góc nhìn mới về hành trình từ nông trại đến ly cà phê, tương lai xanh cho ngành cà phê Việt Nam. Chào mừng quý vị đến với buổi lặn sâu hôm nay. Chủ đề của chúng ta sẽ là về cà phê hữu cơ ở Việt Nam. Vâng, một chủ đề rất thú vị ạ. Chúng ta có một cái báo cáo ngành khá là chi tiết, giai đoạn 2024-2030. Ai cũng biết Việt Nam mình là cường quốc cà phê rồi, diện tích lớn, xuất khẩu top đầu. Đúng vậy, sản lượng rất lớn. Nhưng mà mục tiêu giờ là 6 tỷ đô kim ngạch xuất khẩu vào năm 2030 cơ. Thì làm sao đây? Liệu có phải là nhờ chuyển sang hữu cơ không? À vâng, đó là câu hỏi lớn đấy. Thì làm hữu cơ bây giờ không chỉ là chuyện làm cho nó xanh đâu, mà nó được chính sách nhà nước ủng hộ rất rõ ràng. Có cái đề án nông nghiệp hữu cơ quốc gia ấy, mục tiêu là tăng diện tích hữu cơ lên. Tăng diện tích à? Nhưng mà quan trọng hơn nữa là lợi ích thực tế. Thứ nhất là sức khỏe người dùng. Sản phẩm sạch, không hóa chất, lại còn nhiều chất chống oxy hóa hơn. Ok, cái này nghe hợp lý. Thứ hai là môi trường được bảo vệ, giảm carbon này kia. Và cái thứ ba, đáng chú ý nhất ấy, là hiệu quả kinh tế. Kinh tế nghĩa là sao ạ? Nghĩa là nông dân có thể thu về giá trị trên mỗi hectare cao hơn, cỡ khoảng 1,3 đến 1,5 lần so với cách làm thông thường đấy. Khoan đã, cao hơn về giá trị à? Tức là tính cả chi phí rồi các thứ mà vẫn lời hơn à? Nghe hay quá. Có ví dụ nào không? Có chứ. Cái mô hình ở Lâm Đồng ấy, rất rõ ràng luôn. Năng suất cà phê hữu cơ ở đó thậm chí còn nhỉnh hơn cà phê thường một chút. Nhỉnh hơn à? Thật à? Vâng, khoảng 2,325 tấn hecta so với 2,220 tấn hecta, mà giá bán thì lại cao hơn hẳn, 90.000 so với 85.000 một ký. Thế nên là tính ra, lãi thuần của họ là hơn 144 triệu đồng một hecta một năm. Wow, vậy cái ví dụ Lâm Đồng đấy nó chứng minh là làm hữu cơ thực sự có thể hiệu quả về tiền bạc. Phá vỡ cái suy nghĩ cũ là hữu cơ thì năng suất phải thấp. Chính xác là vậy, hiệu quả kinh tế là có thật, rất hấp dẫn. Nhưng mà, tất nhiên cũng có thách thức. À, vâng, chắc chắn rồi. Là gì vậy ạ? Cái khó nhất ấy, lại không hẳn là năng suất, mà là chi phí và thời gian ban đầu. Để chuyển đổi đất ấy mà, phải mất khoảng 3 năm mới đạt chuẩn. 3 năm? Cũng lâu đấy nhỉ? Đúng rồi. Rồi quản lý chất lượng phải cực kỳ nghiêm ngặt. Cần có vốn hỗ trợ ban đầu nữa. Đây là mấy cái khó cần gỡ để nhân rộng mô hình. Mà gỡ mấy cái khó đó thì không chỉ là tiền vốn đúng không? Chắc còn phải đảm bảo là sản phẩm làm ra nó ngon nữa chứ. Phải xứng đáng với giá cao. Chuẩn luôn. Không chỉ sạch mà phải ngon. Phải đạt đến tầm đặc sản. Tức là specialty coffee ấy. Đó, cái này quan trọng này. Thế thì nói về chế biến đi. Tôi nghe nói có cái phương pháp gọi là mật ong, honey process. Nó giúp nâng tầm hạt Robusta của mình thế nào? Lớp nhầy bao quanh hạt cà phê ấy, trong lúc phơi. Ồ, giữ lại lớp nhầy à? Vâng, phơi khô từ từ trong khoảng 8 đến 10 ngày. Thì trong quá trình đó, nó sẽ lên men tự nhiên. Cái này nó tạo ra hương vị ngọt ngào, phức tạp hơn nhiều cho hạt cà phê. Hay nhỉ? Đặc biệt quan trọng để nâng cao giá trị cho pha Robusta, tức là loại Robusta chất lượng cao mà Việt Nam đang muốn đẩy mạnh. Để bán được giá cao ở nước ngoài thì chắc chắn cần chứng nhận quốc tế nữa. Kiểu như USDA của Mỹ hay là EU Organic. Ôi, cái đó là bắt buộc rồi. Nó như là visa ấy mà, để vào mấy thị trường khó tính như EU, Mỹ. Mà mấy thị trường này đang đóng góp chính vào kim ngạch xuất khẩu kỷ lục mấy tháng đầu năm nay đấy. Thế à? Vâng, nên dù tốn kém để lấy chứng nhận, nhưng phải có. Các đơn vị uy tín ở mình như Organic Food chẳng hạn, họ đều có chứng nhận rõ ràng, ví dụ như của Control Union. Đây là đầu tư cần thiết. Nói đến thị trường có vẻ nhu cầu đang tăng mạnh lắm đúng không? Cả trong và ngoài nước. Rất lớn ạ. Người tiêu dùng quốc tế thì ngày càng tìm sản phẩm bền vững, nguồn gốc rõ ràng. Còn ở trong nước ấy, thì giới trẻ, Millennials với Gen Z bây giờ. À, lớp trẻ bây giờ. Vâng, họ rất ý thức về sức khỏe, môi trường. Và họ sẵn sàng trả giá cao hơn cho sản phẩm có trách nhiệm. Thậm chí giờ còn có cái xu hướng cà phê sức khỏe nữa. Cà phê sức khỏe là sao? Là cà phê mà người ta kết hợp kèm collagen, vitamin, kiểu vậy.
thì cà phê hữu cơ rõ ràng là nền tảng quá tốt cho cái xu hướng này rồi. Hay đấy. Vậy ở Việt Nam mình, ai đang là những người làm tốt cái này? Có thể kể tên vài đơn vị không? Cũng có khá nhiều đơn vị tâm huyết đấy. Về thương hiệu bán lẻ thì có La Man Cà phê của Vĩnh Hiệp, họ vừa thành thương hiệu quốc gia. Rồi Nature Green thì cam kết 100% hữu cơ. The Organico Coffee cũng là một cái tên đáng chú ý. Ok. Còn về phía sản xuất, chế biến? Thì có các hợp tác xã làm rất tốt, ví dụ như HTX Ea Tân ở Đắk Lắk, họ chuyên về pha robusta, chế biến honey và natural. Hay là HTX Ea Tu thì tập trung vào cà phê nhân xanh chất lượng cao. Nghe một vòng thì thấy triển vọng có vẻ rất là tích cực. Chính sách có này, hiệu quả kinh tế chứng minh được này, thị trường thì cần. Nhưng mà thách thức thì vẫn còn đó, phải không ạ? Vâng, đúng thế ạ. Vẫn là bài toán chi phí thôi. Chi phí chuyển đổi, chi phí chứng nhận, rồi làm sao để nông dân vay được vốn. Rồi còn yếu tố biến đổi khí hậu nữa, nó ảnh hưởng đến vùng trồng. Và một cái cực kỳ quan trọng là quản lý chuỗi cung ứng. Phải làm sao cho minh bạch, chất lượng đồng đều từ vườn đến ly cà phê. Vậy chốt lại, hướng đi chiến lược nên tập trung vào đâu? Có lẽ là hỗ trợ vốn cho nông dân này, đầu tư vào chế biến sâu, nhất là chế biến đặc sản kiểu honey, natural. Chính xác, rồi áp dụng công nghệ để truy xuất nguồn gốc và tiếp tục sáng tạo ra sản phẩm mới nữa. Đó là những cái then chốt. Mọi thứ dường như đang ủng hộ. Lợi ích kinh tế rõ rồi, thị trường thì mở rộng chào đón. Vậy thì có lẽ câu hỏi cuối cùng để chúng ta cùng suy ngẫm là khi mà lợi ích và thị trường cho cà phê hữu cơ đã quá rõ ràng như vậy rồi, thì cái yếu tố then chốt nào, cái đòn bẩy quyết định nào cần được kích hoạt mạnh mẽ nhất để Việt Nam không chỉ dừng lại ở mức có tiềm năng, mà thực sự trở thành người dẫn đầu thế giới về cà phê hữu cơ chất lượng cao? Cảm ơn bạn đã dành thời gian lắng nghe podcast Mạng đàm cà phê hữu cơ hôm nay. Hy vọng cuộc trò chuyện đã mang đến cho bạn kiến thức và góc nhìn mới về hành trình cà phê hữu cơ Việt Nam, từ canh tác bền vững, chế biến sạch đến cơ hội thương mại quốc tế. Nếu bạn yêu thích nội dung này, đừng quên follow đăng ký kênh để không bỏ lỡ các tập tiếp theo, và hãy chia sẻ podcast tới những ai quan tâm tới nông nghiệp xanh, phát triển bền vững. Hẹn gặp lại bạn trong tập kế tiếp của Mạng đàm cà phê hữu cơ, nơi chúng ta tiếp tục lan tỏa giá trị xanh và khơi nguồn cảm hứng từ những hạt cà phê Việt Nam.